trăng tròn, nhớ nhau dưới biển mà trên non nữa vẫn tìm. Thương nhau thì mâm bánh buồng cau cũng nên duyên. Bên đường mến nhau ngay thật mà yêu thương ngỡ sớm chiều. Thương nhau thì ta biết để đâu chứ cho vừa. Chút công danh về sau, ý về sau. Chẳng tham mà phân em hồng tươi, ấy cũng không ngoài nếp na em trăm đường, trăm đường, ý ý trăm đường. Biết nhau cũng bởi tâm đầu, mến nhau cũng bởi mà đôi câu ở đã vàng. Đôi ta cùng xây đắp tình thương chứ lâu dài. Gặp bên đường mến nhau ngay thật mà yêu thương ở sớm chiều. Thương nhau thì ta biết để đâu chứ cho vừa. Sau chẳng tham mà phân em hồng tươi, ấy cũng không ngoài nết na em trăm đường, trăm đường, ý trăm đường. Biết nhau cũng bởi tâm đầu, mến nhau cũng bởi mà đôi câu. Ngoài
ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Hương chim rời đến đó bốn phương, đưa đầu non giữa đêm vượt xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình vẫn ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu nát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan duyên tình đôi mình. Anh hả? Anh thấy em làm cô dâu có đẹp không? Xấu quá. Rồi nghĩ cứ hỏi gì luôn đi. Mơ vợ chút xíu rồi giận rồi, thì khi nào đám cưới thiệt hai đứa mình em mới đẹp được chứ. Ừ, cũng đúng ha. Tới lúc đó em trang điểm nè, em mặc áo dài nè, rồi em đội cái vòng hoa của anh lên thì em mới đẹp được. Anh hả? Khi nào anh cưới em vợ? Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xanh nhà vắng tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phụ rể nghe. Còn trông đợi bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chiều trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non giữa đêm vượt xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình vẫn ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Còn màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu nát trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan duyên tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan duyên tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa chan duyên tình đôi mình. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lâu. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng nắng hàng cau xanh rạt rào. Bên giàn thịt lì bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mang. Sẽ có một ngày
nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Hương áo bà ba bên vườn nhà em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng phong phù lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trầu cây và hội buồn cao, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàng đầy hoa. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm say, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ. Thì nhà ca chúng tôi có mang coi sáu quả trong đó có đầu câu, đầu ca, bánh trái, bánh mì trang, bắc thang hái ngon trầu vàng, trầu em cao số muôn màng anh thương. Bắc thang hái ngon trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười. Bắc thang lên ngoài trời xanh, chi hồng đâu ta cho anh mượn về. Để anh sẽ kết đây đầy, sẽ chim loan phượng dưới cây ngô đồng. Kết tóc xe tờ sẽ trang phục nữ với chàng thi nhân. Có hai hò chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai hò chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Bắc thang hái ngon trầu vàng, trầu em cao số một màng anh thương. Bắc thang hái ngon trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười. Bắc thang lên ngoài trời xanh, chỉ hồng đâu ta cho anh mượn về. Để anh
sẽ kết đầy đầy, sẽ chim loan phường với cây ngô đồng. Để anh kết tóc xe tơ, sẽ trang phục nữ với chàng thi nhân. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Trầu vàng, trầu em cao số muôn mang anh thương. Bắc thang hái ngọn trầu hương, đó thương anh một, anh thương đó mười. Bắc thang lên hỏi trời xanh, chỉ hồng đâu ta cho anh mượn thề. Để anh sẽ kết đây đầy, sẽ chim loan phượng với cây ngô đồng. Để anh kết tóc xe tơ, xe trang phục nữ với chàng thi nhân. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Xin mời nhà gái cho cô dâng để thấy nhà trước đây.
cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rước dâu sẵn sàng thêm lên kiệu vàng theo chàng về dinh. Thank you.
quay gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trắng thay đen, anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo. Đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai câu tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con ni trang ni miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà,
nhà ai có cô dâu hiền, ô ngô thấy có con lợn quay. Rồi đầy mâm câu đầy bùa, đầy muôn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, chuyện chúng mình đã tính. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà nhà ai có ông dề quý, chà nhà ai có cô dâu hiền, ô ngô thấy có con lợn quay. Rồi đầy mâm câu đầy bùa, đầy nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Anh ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Chuyện chúng mình cùng tính. Sắc pháo rơi đầy đường, quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân, bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Dối kia thắm mãi bên vàng trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bến sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chờ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió mơn mang theo từng bước chân nàng. Đám cưới
lên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Chú rể. Dạ. Mời thứ này thì mình mời mở kính đêm khách mình mời. Ngày vui hạnh phúc có em.
này vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Thank you.
nhịp bước trên hè phố rộn ràng. Hoa thắm hương mùa xuân dịu dàng. Xa mây trời một màu xanh, em tươi cười và cùng anh đón xuân về. Giờ sương mai lòng lạnh thế, lòng an bừng khôn vai kề. Trong nắng xuân mới áo hoa rực rỡ ngủ mê. Là giang em đó hay nàng tiên ngoài thêm. Em nghe xuân lời tơ vương, anh nghe em lời yêu thương ghê. Ngày lòng mình vui lên đi em ơi, anh yêu em trọn đời. Mùa xuân là tiếng hát em bên anh. Mùa xuân là những ước mơ ngày xanh. Trung tâm hội nghị tiệc cưới Soya Center xin phép được bắt đầu.
hoa chào đón toàn thể quý vị quan khách đến tham dự lễ thành hôn của chú rể Hoàng Vương và cô dâu Kim Ngọc. Lời nói đầu tiên cho phép tôi được thay mặt cô dâu chú rể cùng với hai bên gia đình để gửi toàn thể quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, tình yêu thật là thiêng liêng và tuyệt vời, là món quà mà Thượng Đế đã ban tặng cho cuộc hành trình của con người. Khi tình yêu đến mang theo cả mùa xuân đến, vạn vật sinh sôi nảy nở và đơm hoa kết trái. Cứ như thế, tình yêu và mùa xuân kéo dài đến vô tận. Và ngày hôm nay, trong niềm hân hoan của đất trời, sắp bước vào một mùa xuân mới, chính tình yêu cùng với những cánh thiệp hồng đã đưa tất cả chúng ta đến đây, hiện diện thật ý nghĩa nơi này để cùng chúc mừng cho tình yêu và hôn nhân hạnh phúc của đôi uyên ương Hoàng Vương và Kim Ngọc. Trước khi chúng tôi giới thiệu những nhân vật chính và quan trọng của buổi lễ thành hôn trưa ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với tiết mục múa của vũ đoàn Zoya Center. Thưa quý vị,
Và giờ đây kính mời toàn thể quý vị quan khách cùng hướng mắt về màn hình sân khấu để chúng ta cùng dõi theo những hình ảnh thật đẹp của chú rể Hoàng Vân và cô dâu Kim Ngọc trong nghi thức đón dâu. Chăm sóc hết mực từ đấng sinh thành dưỡng dục và những người thân yêu trong gia đình. Ác hẳn là trong ngày vui trọn đại như thế này, chúng tôi không thể nào không nhắc đến sự hiện diện của hai bên gia đình của cô dâu và chú rể, những người đã mang đến cho chúng ta hai nhân vật chính hạnh phúc nhất. Vâng, kính thưa quý vị, về phía đại diện gia đình họ nhà trai, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời tiến lên sân khấu ông Hoàng Hào và bà Nguyễn Thị Tuyết là ba và mẹ của chú rể Hoàng Vân. Thưa quý vị, một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón đại diện gia đình họ nhà trai tiến lên sân khấu.
đại diện gia đình họ nhà gái. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời tiến lên sân khấu má ba cùng với trường ba của cô dâu Kim Ngọc. Một lần nữa xin quý vị nhận một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón đại diện gia đình họ nhà gái tiến lên sân khấu. Hiện diện trên sân khấu giờ đây là những nhân vật chính và quan trọng nhất của buổi lễ thành hôn trưa ngày hôm nay. Cô dâu chú rể cùng đại diện yêu kính của hai bên gia đình xin được hân hạnh ra mắt và mến chào quý khách. Kính thưa quý vị, trong buổi lễ thành hôn trang trọng trưa ngày hôm nay của chú rể Hoàng Vân và cô dâu Kim Ngọc, giờ đây cho phép chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời đại diện phát biểu của hai bên gia đình là người thân yêu quý của cô dâu và chú rể sẽ thay lời cho cả hai bên gia đình có đôi lời phát biểu gửi đến toàn thể quý vị quan khách có mặt trong hôn trường trưa ngày hôm nay. Một lần nữa chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt chào đón đại diện phát biểu là ba nuôi của chú rể Hoàng Vân, bác Hồng tiến lên sân khấu. Xin kính mời bác. Kính thưa bà con hai họ, kính thưa bạn bè gần xa, kính thưa quý vị quan khách có dự buổi tiệc hôm nay. Trước hết, đại diện cho gia đình nhà trai và gia đình nhà gái, chúng tôi xin chân thành cảm tạ quý khách đã dành thời gian quý báu không ngại đường xá xa xôi để về đây dự tiệc chúc phúc cho con em chúng tôi. Một lần nữa thì chúng tôi cũng cảm ơn toàn thể quý vị và chúng tôi trong cái việc mà tổ chức cũng không tránh khỏi sai sót, sơ suất. Tôi cũng kính mong quý vị nhiệt tình tha thứ cho. Và trong buổi tiệc hôm nay thì tôi cũng xin chúc quý khách có một buổi tiệc tại cái sảnh cưới hôm nay vào cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc. Xin cảm ơn. Vâng, thật tuyệt vời, cảm ơn ba nuôi của chú rể Hoàng Vân. Giờ đây kính mời bác Hồng trở lại bàn tiệc danh dự và an toàn. Cảm ơn bác. Giờ đây kính mời cô dâu chú rể, mời hai bạn hãy tay trong tay cùng tiến đến tháp ly để đong đầy những cái sự hạnh phúc trong nghi thức rót rượu xanh hen. Tonight, no one's gonna
giờ đây cũng là toàn thể quý vị qua mắt, chúng ta hãy cùng nâng ly lên để chúc mừng. Chúng ta hãy hô thật to tiếng vô sau ba nhịp đếm. Kính mời quý vị hãy cùng nâng ly chúc mừng ngày hạnh phúc trăm năm của cô dâu và chú rể. Kính mời quý vị cùng nâng ly chúc mừng. 1, 2, 3. Kính mời đại diện yêu sướng của hai bên gia đình bước đến tới nhìn nhau cùng chạm ly và uống cạn ly rượu mừng để chúc mừng ngày vui hôm nay, cũng như chúc mừng tình thông gia được kết chặt tốt đẹp và bền vững. Vâng, thật tuyệt vời. Kính thưa quý vị, sau khi đức uống rượu mừng thì chú rể Hoàng Quân và cô dâu Kim Ngọc chính thức thuộc về nhau, chính thức là dâu nghiệp sẽ thảo của hai bên gia đình. Xin được chúc mừng đại gia đình hạnh phúc của cô dâu và chú rể. Giờ đây kính mời đại diện yêu quý của hai bên gia đình trở lại bằng về danh dự và an toàn để tiếp tục theo dõi cái hành hôn. Xin kính mời ạ. Qua tháp văn thực hiện nghi thức tháp văn cưới mừng ngày thành hôn. Sẽ tiến lên sân khấu có một món quà lưu niệm gửi đến cô dâu chú rể những ngày hôm nay, hay là lời tri ân của chúng tôi gửi cô dâu và chú rể. Quý vị hãy còn cầm tay hơn đồng nhiên để chúc mừng quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều, cảm ơn người đại diện của Koya Center, cảm ơn cô dâu và chú rể. Xin thưa quý vị, đến đây thì nghi thức lễ thành hôn của chú rể Hoàng Vân và cô dâu Kim Ngọc xin được khép lại tại đây. Và giờ đây là phần tiệc, kính mời toàn thể quý vị các quý chúng ta cùng nhập tiệc vui. Vâng, thật tuyệt vời, một lần nữa kính chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Giờ đây mời cô dâu chú rể trở lại vòng tay yêu thương của tất cả quý vị khách quý, tiếp tục đón nhận những lời chúc phúc tốt đẹp nhất sau ngày hôm nay. Xin được chúc mừng. Nhạc sống sinh nhạc vui quáng vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lên ra mắt tay trong tay, chịu nhân sinh cái duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy đà. Hãy subscribe.
Quang Huy, xin mời quý vị cùng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bầu. Người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè. 1, 2, 3, vô.
tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau trong đời, buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi. Niềm tin bên nhau, dẫu tát biển đông cũng cạn, hòa chung câu ca, xây đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Rồi mình xin khóm chút sinh trồng hết xung quanh.
Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh, ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa, đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Túp lều lý tưởng đó, tưởng của mình em ơi. Chuyện tình mình chưa nghe
chuyện tình mình chưa